Hello and welcome to another video by Johnny IELTS. And in this video, I'll correct the writing practice for my students. Và video này mình sẽ sửa bài writing cho các bạn học trò của mình. And what do we have here? We are working on Cambridge 11 Test 2 Writing Test 2. And these three students of mine, well, actually there are four essays to fix today. But Mr. Juan is still having COVID and hopefully he feels better by now. But he's not in his class right now. But anyway, we have 4 essays to fix today. 4 bài để mà sửa hôm nay nha các bạn. And then this class, they have already watched my video explaining how to do this essay. And they have also watched the video I corrected the writing for my previous students before they attempt to do this writing by themselves. So hopefully they do not fall into the same trap. Các bạn trẻ trong lớp mình đã coi xong cái video mình hướng dẫn cách làm bài này và cũng đã coi cái video mà mình sửa bài của những bạn học trò trước đây của mình. Nên và sau đó các bạn mới viết cái bài này, nên hy vọng mọi người không phạm phải những sai lầm của cũ đó nữa, không phạm phải những sai lầm chết người, sai lầm cũ đó nữa. Alright, let's do Cam to 11 Test 2 Writing Test 2. Some people claim that not enough of the waste from home is recycled. They say that the only way to increase recycling is for government to make it a legal requirement. To what extent do you think laws are needed to make people recycle more of their waste? So, một số người khẳng định rằng không có đủ cái số lượng rác thải từ những hộ gia đình được tái chế, tức là người ta không có tái chế đủ cái lượng rác thải từ các hộ gia đình. Họ nói rằng cái cách duy nhất để mà gia tăng cái chuyện tái chế, cái chuyện tái chế là cho chính quyền là biến nó thành một cái legal requirement, một cái đòi hỏi hợp pháp, một cái đòi hỏi pháp lý, tức là cái biến cái chuyện mà recycling là một cái điều bắt buộc, ai không recycle bị phạt. It means that if you make it legal requirements, if people do not recycle their waste, they will have to face a fine. Then, this is only opinion. Đây là một cái opinion mình cần phải bàn luận. And then look at the question. To what extent do you think laws are needed to make people recycle more of their waste? The question does not ask you whether recycling is needed, is necessary, and if it is beneficial. The question asks you, to what extent do you think laws are needed to make people recycle more of their waste? It means that they assume that recycling is a must now, but the question is, should we make it a law? Do we need a law to make people recycle more of their waste? Cái câu hỏi này nó không có hỏi là sao, nó có hỏi là cái chuyện tái chế có cần thiết hay không, nó đem lợi ích gì, tác hại gì. Nó không hỏi vậy nha. Các bạn sao đọc kỹ đề, mình phải đọc kỹ đề và mình phải hiểu đúng cái yêu cầu đề mình mới có thể viết đúng được nha. Đề nó hỏi là anh chị đồng ý đến mức như thế nào. Cái câu hỏi đó nó hỏi là anh chị nghĩ là luật pháp cần thiết, có cần, anh chị nghĩ là con người ta cần luật pháp để bắt con người ta tái chế nhiều hơn cái rác thải của họ đến mức như thế nào. Hay nói cách khác, anh chị nghĩ có cần phải có luật pháp để mà bắt con người ta tái chế thêm rác thải hay không, đến mức như thế nào. Tức là sao? Nó hỏi là liệu có cần phải dính líu luật pháp không? Liệu có cần phải biến nó thành một cái legal requirement như thế này không? It means that the question they ask, do you think laws are needed? It means that, do you think people should make it a legal requirement? Do you agree with that? Okay, and this question assume that recycling is a must, it's necessary. So they do not argue whether it's good or it's bad, okay?
They do not ask you whether people should recycle or not. Cái bài nó không có yêu cầu mình nói là cái vụ recycling nó tốt hay xấu nha mọi người, đừng có rơi vào chuyện đó nha. Và nó cũng không có yêu cầu, nó cũng không có hỏi là có cái chuyện recycling đó có nên làm hay không nha. Nó assume là phải làm rồi đó, nó assume, nó coi là phải làm rồi đó. Mà câu hỏi này là hỏi có cần luật để mà bắt con người ta tái chế nhiều hơn hay không thôi. Alright, you have to understand that. Do you think laws are needed? So, do you think we should make it a legal requirement to make people recycle more of their waste, or is it something that we should not do? Cái câu hỏi nó sẽ hỏi là anh chị có nghĩ rằng có cần phải biến nó thành luật hay không để bắt con người ta tái chế thêm hay không, có nên như vậy hay không? Okay, now let's go to Miss Kim Ian. Her writing is here. There are a few people. Nhớ là ở feel với feel khác nhau các bạn. Feel, it means that you are saying that it's so little, so few. When you say a few, it means just a small amount of something. The ideas are different, the contexts are different. When you say there are few people, it means that you are saying, oh my god, that's so little. Khi mình nói là có ít người, dùng cái chữ few này có nghĩa là mình chê ít, mình nói là ít quá. Còn cái chữ a few nó là gì các bạn học rồi nha, nó có nghĩa là một lượng nhỏ. Vậy chỗ này phải làm cái gì? So how can we change this one? There are a few people. Nhớ là few với a few khác nhau hoàn toàn nha mọi người. Mình học này rồi nha. We learned this one before, okay? Okay. There are a few people who believe that not all the waste from household is recycled. Not enough of the waste from home is recycled. Not all the waste from household is recycled. It's not a good paraphrasing. Cái câu này không có paraphrase thành công nè. It's not good paraphrasing. Because the question say not enough of the waste from home is recycled. Không đủ lượng rác thải từ những hộ gia đình được tái chế. Còn trong đây em là ghi là không phải tất cả rác thải trong các hộ gia đình được tái chế. Hai cái nghĩa nó không giống nhau nha. It's not the same thing. Em ghi là không phải tất cả rác thải trong các hộ gia đình được tái chế. Còn bên đây cái đề nó ghi là không có tái chế đủ cái lượng rác từ các hộ gia đình. Hai cái nghĩa này nó khác nhau nha. Yeah, so basically these meanings are different. You cannot paraphrase it like this. Not all the waste from household recycled is different from not enough of the waste from home is recycled. So how can we fix this? Who believe that not enough, we can say inadequate. Không đủ, inadequate. You can use the word inadequate. Only a small amount of the waste from household is recycled, which is inadequate. Mình thêm khúc này. Chỉ có một lượng nhỏ rác thải từ các hộ gia đình được tái chế, mà là không đầy đủ, không đủ. So basically, only a small amount of waste from household is recycled, comma, which is inadequate. It means the same as not enough of the waste from home is recycled. Khi paraphrase mình phải cẩn thận, rất cẩn thận nha. Nhiều khi paraphrase nó ra cái nghĩa rất là quái đản, nó ra không đúng cái nghĩa mình muốn đâu nha. Have to be very careful with paraphrasing, you know. It's not easy. Okay, and introducing a law for it. Cái chữ ít này nó nói là cái gì ta? Nó không có rõ ràng. Cái ít này nó nói về cái gì ở cái phần trước đây, cho nên mình nói rõ ràng ra, đó là recycling. So it's not clear whether it here refer to what has been said before. So it's better to be clear here. Write a law for recycling.
by the government is the only method to achieve an increase in research. Of course, you do not need to say by the government because only the government can introduce a law. So this one is unnecessary. Cái vụ mà được đưa ra một luật nào đó thì chỉ có chính quyền mới làm được này thôi. Cho nên cái chuyện mà by the government này nó không cần thiết. Introducing a law for recycling is the only method. To achieve an increase in recycling. Nó lặp lại với recycling rồi. Basically, it repeats the word recycling now. Introducing a law for the recycling is the only way method to achieve an increase. To improve the situation. Để cải thiện tình hình. Cái câu đằng trước này nó ghi là cái gì? Cái khúc đằng trước này là chỉ có một lượng nhỏ rác thải từ hộ lên được tái chế. Thì câu đằng sau nó ghi là cải thiện tình hình, tức là sao? Tức là làm gia tăng cái chuyện đó lên. So basically the sentence before that they say only a small amount of waste from household is recycled. And here you can say improve the situation. It means that to increase recycling. You know, không cần phải nói rõ ràng đâu. Các bạn thấy không? Mình tận dụng cái mối quan hệ với các phần trong cùng một câu. You see, I'm using the relationship between parts of the sentence. This part, and then I use this part. You know, I'm trying to see the link, the connection between the parts of the sentence. On the one hand, a law forcing một cái điều luật, a law to recycle litter, I think, to recycle trash. We don't say to recycle what. You don't need to say recycle trash, recycle what. Không cần phải nói là recycle cái gì đâu. A law forcing residents to recycle. Này chủ ngữ này, this is a subject. Has its advantages. This is because once recycling is introduced as a law, citizens must obey. Okay, sure. But in written form, we do not use the word must much, remember? Trong văn viết không dùng chữ must nhiều lắm, mấy bạn nhớ không? Trừ trường hợp mà nó gọi là trong điều luật các thứ, cái chữ must mạnh lắm. Basically, the word must is actually quite too strong. So the word have to, basically, it's softer. And it's easier to use compared to the word must, you know. And citizens have to. Obey is actually a very strong word. So observe, and citizens have to observe. Have you ever heard about observe a law? Cái chữ observe a law là tuân theo luật pháp đấy, nhưng mà tuân theo cái kiểu đó là có đặt dấu chấm hỏi, chứ không phải tuân theo mù quáng. Observe a law means like you obey a law but you question it. Of course, you do question. And if the law is not right, you do not follow it. To observe a law, well, to observe a law means to obey a law means that you follow it unconditionally. You follow it blindly, okay? It's different. Yes. So observe, okay? Have to observe. What?
It no longer belongs to anyone's senses. It doesn't mean anything to me. Cái chỗ này không có ý nghĩa gì nữa. Chỉ cần đến đây là kết thúc được rồi. Just end here. If that legal requirement, so instead of law, you can use the word legal requirements here. It's not executed by somebody. Well, a legal requirement is fulfilled. Một cái sự yêu cầu thì sẽ được lấp đầy, được thỏa mãn, được một sự yêu cầu về luật pháp thì sẽ được thỏa mãn, được thực hiện. If that legal requirement is not fulfilled, not executed. It's not fulfilled by somebody, there are always punishments waiting for them. Okay, that is one of the motivations to impose. There's no word like that, there's no verb like that. Okay, to push people, để thúc đẩy con người ta, to push people to recycle refuse. This one can be a noun, very good. Refuse, danh từ refuse, refuse means trash. Therefore, recycling could be done quicker. I think quicker is a better way. But quickly can also be a better, can be a good one too. And systematically, một cách hệ thống, which is crucial, of course, which is vital, especially in modern life where pollution is a terrible problem. Well, the word terrible basically expresses a lot of opinion of the writer, and it's expressed a lot of emotion as well, and you would not want to do that in an essay like this. An essay, the tone should be neutral, you know, should not express opinions, should not express emotions, you know. Một cái giọng điệu, một bài essay mình nên tránh cái chuyện mà biểu đạt cái tình cảm, cảm xúc. Tại vì essay part 2 mà đâu phải là băng biểu cảm. Cho nên mình tránh những cái từ mà như là kinh khủng, là cái từ để nó biểu đạt cảm xúc đó. So basically, especially in modern life where pollution is a huge problem. Cái tone, cái register, cái giọng điệu quan trọng nha các bạn. The tone, the register in writing task 2 is very important, okay? Task 1 as well. Besides, there would be some people who don't have the first idea, who don't have an idea. I think it's better to have don't have an idea. Who don't have any idea, I think. Who don't have any idea about recycling. Because this is not their concern. For example, the poor might struggle to meet their basic needs. To meet their basic needs. Very good. Good expressions. Biểu đạt perfect. Every day, therefore, there will be a difficulty for them to spend time fighting and practicing recycling rubbish. A job that could be far off to their life. Far off, let me check this one. A long time before, after present, a far place, a great distance away. Một nơi rất là xa. A time is far off, một cái thời điểm rất là xa. Basically, far off here has only two meanings. A far distance away, or a long way from the present. Nó có hai cái nghĩa chính với từ far off này. Thứ nhất đó là liên quan đến khoảng cách rất là xa, khoảng cách. Thứ nhì là cái khoảng thời gian rất là xa so với hiện tại.
Nhưng mà cái nghĩa hiện nay của bài Kim Yến chỗ này là nó rất là xa đối với cái cuộc đời, cuộc sống của họ. Nó không có giống cái nghĩa của cái từ far off này mà dùng trong từ điển, cho nên từ này không phù hợp. Basically, far off here doesn't is not appropriate. The job that could be far off to their life. We can say that it's a luxury that they could not afford. Một cái sự mà cao sang mà họ không thể nào mà chi trả nổi. A luxury they cannot afford. Nhưng mà cái này, cái câu này có vẻ không hợp lắm đấy thầy. What do you mean? Tại vì là có nghĩa là người ta sẽ không có thời gian để mà tìm hiểu với cả thực hành cái tái chế rác thải. Thì đây chính là một cái điều xa hoa mà họ không thể nào mà có điều kiện để làm nổi. Yeah. So if they do not have time fighting and practicing recycling rubbish, of course it's a luxury they cannot afford. In this case, I don't think you need certain here. In this case, a requirement from the government. What requirement? You need to make sure that it's a legal requirement, you know. Nó phải rõ ràng là cái requirement gì, yêu cầu gì, đó chính là yêu cầu về luật pháp. A legal requirement from the government might be the biggest reason to trigger their action. What? Có thể là lý do lớn nhất để mà kích hoạt cái hành động của họ. Might be the biggest reason to trigger their action. I think it's better to say to make people change their behavior, you know. It's better to say that because the meaning is more clear. Cái nghĩa nó sẽ rõ ràng hơn nếu mà mình ghi là to change their behavior, change their habits, để thay đổi cái thói quen của họ. Nó sẽ rõ ràng về nghĩa hơn. On the other hand, there are many people willing to recycle rubbish without law. Có nhiều người mong chờ, rất sẵn lòng để mà tái chế rác thải không cần luật. To recycle rubbish without law. Without law here, it doesn't sound right. Cái chỗ này nó nghe nó kỳ kỳ. There are many people willing to recycle rubbish without law. I think without the need for a law, I think it's better. Và không có một cái nhu cầu mà không cần một cái điều luật nào đó. Without the need for a law, I think it's better. Mà không cần một cái điều luật. Without the need for a law. Các bạn đọc lại thử đi, các bạn sẽ thấy nó trôi chảy hơn. Just read it again, you will see that it's much more, it flows better. It flows better, you know. On the other hand, there are many people willing to recycle rubbish without the need for a law. It was like this. On the other hand, there are many people willing to recycle rubbish without law. Có phải câu 2 này nó trôi chảy hơn không? Nó nghe nó trôi chảy hơn các bạn. This sentence sounds like it flows better, isn't it? That's fluency, cohesion and coherence. Yeah. For instance, in case the information, what's that? In case the information of the harm of discarded garbage is communicated well, people might be aware
Might be aware more clearly and correctly. Có thể có ý thức một cách rõ ràng hơn và chính xác hơn hả? People might be aware more clearly and correctly. I think it's better to use the noun form now. People might have a clear people might understand clearer the issue. Con người ta có thể hiểu rõ ràng hơn cái vấn đề. People might understand clearer the issue. The issue clearer, sorry. Understand the issue clearer. As a result, they perhaps recycle automatically. Như một hệ quả, họ có lẽ là sẽ tái chế một cách tự động. Cái câu này có vấn đề, có một cái gì đó. There's a problem with this one. Kiểu sẽ tự giác hơn đi. I think it's better to say if the information of the harm, chuyển thành if đi, nên nó hợp lý hơn. If the information of the harm, okay. Ta dùng cái automatically này dùng cho máy móc chứ không dùng con người nhiều, you know. People often use the word automatically for machines, device, not for humans, I think. As a result, an increase in recycling might happen easier. Như một hệ quả, một sự gia tăng về tái chế có thể diễn ra dễ dàng hơn. Thay vì là con người có thể tái chế một cách tự động. You know, I think it's better to say like this. In other words, okay, so this sentence you are trying to explain what has been said before. Ok, vậy là cái câu này sẽ dùng để giải thích cái điều trình trước này dễ dàng hơn, dễ hiểu hơn. Ok, in other words, if people perceive that a plastic item which is thrown into the environment takes hundreds of years, hàng trăm năm, hundreds of years to decompose, they are likely to live in a polluted world. Hence, recycling might be the choice of more and more people. Cái khúc này á, nó lạc ra, this part is not suitable to be in here. Look at the logic again. If people perceive that a plastic item which is thrown into the environment takes hundreds of years to decompose, they are likely to live in a polluted world. What? Nếu con người nhìn nhận ra rằng một cái đồ vật bằng nhựa mà bị vứt vào môi trường tốn hàng trăm năm để phân hủy, họ có xu hướng sống trong một thế giới ô nhiễm. Cái vụ mà thống cái thế giới ô nhiễm với cái chuyện mà họ nhận ra được á, nó đâu có liên quan, you know. If we live in a polluted world and whether people perceive it or not, it's not related, you know. Các bạn thấy sự không liên quan và logic ở đây chưa? You see the unrelatedness here? It's not related in terms of logic here. So remove this, bỏ đi. Okay, but then do we have enough? Okay, 295 is fine. 295 ổn mà. In conclusion, there are still several people who will recycle refuse. It's a noun, refuse, okay? Danh từ refuse, rác thải. Who will recycle refuse voluntarily. But loss of vital factor là một yếu tố tối cần thiết.
tối quan trọng. Loss of vital factor to make this process take place more radically, một cách gốc rễ hơn, and widely, một cách rộng rãi hơn. To make this process take place more widely. And radically, okay. Hai đoạn để mà nói ủng hộ cho chuyện legal requirements. So two paragraphs of the body to support legal requirements, and then one paragraph to say otherwise. Okay, good then. So finally, you support laws of vital factor. Okay, good. It makes sense. Hai đoạn để ủng hộ cho chuyện legal requirements và một đoạn để mà phản đối. Thì là cuối cùng mình cũng nói là cái law là một cái nhân tố quan trọng, là đúng rồi, ok, là nó hợp lý, ok, good, very good. Now, Miss Nhung, some individuals not enough household garbage recycled, and then making it a legal requirement is the only way to boost recycling. Is it the only way? Oh yeah. Okay. I disagree that enacting a recycling law. Enacting là đưa vào thi hành. Enacting means like you make it in action. You make it into a law and it takes effect now. It takes effect now. Nó gọi là nó có tác động, có tác dụng ngay lập tức luôn. Thi hành ngay lập tức luôn. I disagree that enacting is a recycling law is the sole thing that government should do. Sole mean the only. Sole is the only, you know. Okay, vậy bài này Nhung disagree. Okay, very good. You disagree, yeah? Yes. First of all, Nhung dùng từ rất chính xác. You using words correctly. That is a prerequisite for band 7. Dùng từ chính xác là một trong những cái nhân tố cần, một trong những điều kiện cần để được band 7, nhưng mà chưa phải điều kiện đủ. Remember, it's a prerequisite for band 7. It doesn't mean that you will get band 7, okay? It doesn't mean that. It's just something you need to get band 7 with. Nó có điều kiện cần và điều kiện đủ như nào? First of all, the law is not necessary. Nó là một điều luật chứ không phải là cái điều luật như nào. Tại vì em nêu ra một cái luật này. Đầu tiên là một điều luật thì không cần thiết. First of all, a law is not necessary. Because you don't basically talk about any law right now. It's just discussing, you know. Because it's not a real law yet. Nó chưa phải một cái điều luật thực tế gì cả. Nó chỉ là một cái điều mà mình đang suy nghĩ, mình đang bàn luận mà thôi. Cho nên chỉ là một điều luật chứ không phải là cái điều luật. Nó chưa có xác định nha. It's not something that we already become a reality. So it's something indefinite, you know. So a law instead of the law, you know. But people's consciousness. Consciousness. I think it's better to use the word awareness, because consciousness has also this meaning if people are not awake. Bất tỉnh đó, you know, unconscious. Còn conscious nó sẽ là tỉnh táo. Nhưng mà mình không nên dùng những cái từ mà nó có nhiều nghĩa, nét nghĩa như vậy nó dễ bị không chính xác như nào. Nên chính xác hơn mình nên dùng là chữ awareness. So I think it's better to use more correct word like awareness now. Because consciousness can mean that they are awake. Not sleeping, they're awake. So use the word awareness. It's better to use awareness now.
Hai câu này không liên quan nhau. Câu đầu tiên tự nhiên em nói là một cái luật không cần thiết, nhưng mà con người, cái ý thức con người thì là cái nhân tố quan trọng nhất. Xong rồi câu 2 em nói là những chính trị gia có thể là hiệu quả hơn nếu họ gọi là prioritize là gì, quên mất tiêu. Ưu tiên sang kiểu nếu họ ưu tiên giáo dục lên trên cái chuyện mà trừng phạt. Hai câu này nó không có sự liên kết về nghĩa, you know. These two sentences are not linked in terms of like meaning. Remember, we learned this one before. A zigzag patterns. Cái chuyện zigzag là cái chuyện mà cái đằng sau nó phải lấy cái gì đó từ đằng trước để mà nó build, nó xây dựng, you know. Chứ không có nên cả hai không liên quan với nhau, không được nha. The people awareness is the most important factor. So it might be more effective. Does it might be more effective if education is prioritized over punishment. Cho nên có thể là hiệu quả hơn nếu giáo dục được ưu tiên hơn chuyện trừng phạt. Because here you don't need to say politician or whatever. Less information. But then this sentence is built on what? On the word awareness here. Cái câu này em giảm bỏ politician, em bỏ mấy thành phần gây nhiễu khác ra, thì cái câu này nó vốn được xây dựng dựa vào cái gì? Nó được xây dựng dựa vào cái chữ awareness này, dựa vào cái sự ý thức này, thì nó mới dẫn đến là vì thế nó có thể là hiệu quả hơn nếu giáo dục được ưu tiên hơn là chuyện trừng phạt. Nó phải được xây dựng dựa vào cái gì đó đằng trước nha các bạn, để cho nó kết nối nha. So basically, just write sentences based on previous sentences, you know, well connected that way. Children could be taught about recycling in schools. Đó, cái khúc này là liên quan tới education đằng trước này. So this part is related to the word education here. Very good. It's related, built upon another. Very good. Được xây dựng, cái sau được xây dựng dựa vào cái trước. Very good. And teachers could be well, we don't often say teachers are educated about something, you know. We often say learners or students are educated. Mình sẽ không thường nói là những giáo viên được dạy về cái tác động môi trường hay gì cả. Cái chữ dạy đó thì thường dùng chữ students và learners nhiều hơn. Cho nên cho nó tự nhiên hơn phải là teachers could be trained, được huấn luyện, đúng không? Dùng cái chữ train, huấn luyện nó sẽ chính xác hơn, you know. It's better to use the word train for teachers, you know. Could be trained about the environmental impact of household waste. Cái câu ví dụ mình dùng should be có hợp hơn could be không thầy? You mean you can change this one? Should be, right? Yeah. Wow, let's see now. My cat is saying, meow. Hello, come. Oh, I got you now. Meow. Oh, don't run. Hello, say hi. No. Oh, don't kill me. Don't kill me.
Okay, stay. Okay, stay here. Don't go, đừng đi nè. Okay. You know, cat is very good for getting rid of stress. Okay, you can run if you want. Lovely. Okay. Hey, Aisha, do you think that people should recycle more of their waste? Con có đồng ý không? Yên lặng tức là đồng ý. Okay. She remains silent, so it means she agrees. Okay. Oh my god. Okay. Should be, right? Okay, run. Fine. Một cái Chạy mất rồi. I think should be is fine too. Thật sự chỗ này có thể là should be hay nghĩ là ổn, không có gì đâu. I think should be is fine. Okay, could try to reduce their trash at home. Okay, so basically here you are trying to say that the law is not necessary, but the awareness of people is more important, the most important factor. But then, look at this one. You're trying to say that what we should do to improve awareness, but I don't feel very convinced. Thầy không cảm thấy là được gọi là thuyết phục cho lắm. Tại vì cái khúc này, cái khúc bôi trơn, khúc bôi đen, bôi xanh này nè, là em đưa ra một số những cái cách để mà gọi là nên là cải thiện awareness, cải thiện cái sự ý thức con người như thế nào. Nhưng mà cái câu trên đề bài trên đây, cái câu mà dẫn dắt của cái đoạn này em lại ghi là cái awareness là cái quan trọng nhất. Em hiểu không? Tức là làm sao? Nếu mà em ghi là cái awareness là cái quan trọng nhất thì em phải chứng minh được là tại sao nó quan trọng nhất, chứ không phải là đưa ra những cái solution là nên làm gì để tăng awareness như nào. Em thấy vấn đề ở đây chưa? You see the problem here. This part you basically mainly talk about the methods to improve people's awareness, but then here you say that awareness is the most important factor. So you didn't prove it. So that's why when I read it, I was like, what? It's not very convincing, you know. Nó vẫn không nghe thuyết phục cho lắm. So try to rewrite this one. Try to prove it. Try to prove that awareness is the most important factor. Em phải làm sao mà em chứng minh được rằng cái chuyện awareness là cái nhân tố quan trọng nhất, chứ không phải là em nêu ra những cái cách để mà cải thiện awareness như nào. Hai cái khác nhau hoàn toàn nha. Be careful. Finally, okay. Wait, just first of all, there's no second of all. Không có cái thứ hai hả, mà tìm cái finally rồi. So let's just say first of all, second of all. I love you.
She's hungry, huh? Hey, come and eat your food over there. Đói ra cho kia ăn đi con. Nhõng nhẽo nó kìa. My cats are very cuddly and then they are clingy, you know. Không, một đứa nữa rồi thầy. Còn đứa nằm đây nè. Khoái nằm, rất là khoái nằm trên cái thảm, trên cái thảm mà có sưởi ấm này. My other cats are here, the tabby one. He likes to just sleep on like a heated bed, you know. Yeah. I'm so happy to have cats in my life now. Okay, second of all, plastic I use every day, especially in cities, so individuals may reduce the amount of rubbish they produce. Wait. Ủa khoan nha. Ủa khoan nha. Cái câu này là câu luận điểm, nó hơi bị kỳ. If you make this sentence into a leading sentence, I'm not convinced. Nó nghe nó không có được thuyết phục nha. Okay, find something we can buy milk in Bangladesh. Đây toàn là những cái cách để mà con người ta tái chế không? Em lại viết sai yêu cầu đề rồi. So all these things are basically ways to reduce the amount of rubbish. But this second paragraph is out of topic. Cái đoạn này là lạc đề rồi. Tại vì nó đâu có hỏi là có những cách nào tái chế đâu. Cái bài này đâu hề hỏi về cách nào tái chế như nào nha các bạn. Biết về lạc đề rồi. Lạc đề rõ ràng luôn á. So it's out of topic. See? Vẫn dính là vẫn dính nè. Dù có coi video có máy thì vẫn dính là vẫn dính thôi. See, it's still out of topic. Doesn't matter how many videos you watch. Still, when you start to write, that's when your weakness is shown out. Khi mình bắt đầu viết là cái điểm yếu của mình nó bắt đầu lộ ra rõ nhất luôn á. Lộ còn rõ hơn là Phương Hằng lại bóc phốt nữa. You know. Okay, anyway. In conclusion, there's still đó thấy chưa? Cái conclusion nó là vẫn là những cách khác để giảm thiểu household waste. In conclusion, there's still other ways to reduce household waste, but this is not what the essay asks you to do. They don't ask for ways to reduce household waste, you know. Cái đề bài đâu có hỏi là những cách nào để mà giảm thiểu household waste đâu. See, so this sentence is totally out of topic again. Cái câu này là lạc đề nè. Okay, but this sentence okay. Nhưng cái câu này là ok, là nó đi đúng cái yêu cầu đề. This sentence okay because it basically it gives what the essay asks you to do. Ráng viết lại nhưng don't worry, chắc chắn các bạn sẽ lạc đề nhiều lần nữa. Nhưng mà học từ lỗi sai, don't worry. The more you write, the better you become. Okay, it's okay. You'll be out of topic for many times to come. Cứ nghĩ như là mỗi một lần lạc đề đi là một lần mất 4 triệu 750 lúc đi thi đi. Just think that whenever you got out of topic, that's a time that you take. That's like one time you take exam and you lose like $210. But now you're practicing. So when you take a real exam, you might not make as many mistakes, you know. Cứ coi như vậy đi.
Bây giờ luyện tập mà cứ lạc đề hoài vậy, xong rồi từ từ lúc mà về sau nó càng hết bớt lạc đề thì lúc đi thi nó sẽ đỡ mất 4 triệu 50. Okay. There's a growing concern about the insufficient. Đó, insufficient không đầy đủ nè. Nói chung là Hoàng có những cách rất bay bướm luôn, rất là nghệ luôn á để mà viết bài. Mr. Hoàng has a lot of artistic ways to make the writing sound very inviting and exciting and interesting to read, you know. There is a growing concern. Có một cái nỗi lo đang ngày càng lớn. Among many people. Government should force people. Okay, this is not a fact. This is still an opinion we are discussing. Nó không phải là fact nha. Nó vẫn là một cái nhận định mà con người ta cần phải discuss. Cho nên là phải là and whether và liệu rằng nếu mà and whether or if. You can use if here. Should force people to do so as a legal requirement. Do là cái khúc này nó chỉ là cái opinion trong bề bài mình cần phải bàn luận thôi, cho nên thầy mới đưa vào là cái chữ nếu mà, liệu mà như thế này, you know, because this part is only an opinion, so that's why I put whether or if here. While acknowledging the implications of the law, trong khi trong khi là coi như chấp nhận, coi như là thành một cái gì đó mình biết những cái ứng dụng hoặc là những cái tác động của những điều luật. Cái tờ giấy này, cái bài này sẽ suggest rằng more attention should be paid to various methods in implementing these policies. Tôi chết rồi, lại lạc đề rồi. Don't tell me. Nghe hơi hướng là biết lạc đề đó. It sounds like out of topic again. While acknowledging the implication of the laws, the paper would suggest that more attention should be paid to various methods in implementing these policies. Bài này sẽ đưa ra rằng người ta nên chú ý nhiều hơn đến với lại nhiều phương pháp để mà đưa vào những chính sách này. Ủa, cái bài này vậy là tranh luận là liệu cần luật hay không, chứ không phải là nói là cái chuyện mà nên đưa vào chính sách này như thế nào đâu. Tôi chết rồi, một kiểu lạc đề nữa à. Be careful. Because basically the question does not ask for various methods in making this policy possible. They just ask like, do we need the law? Is it necessary to have laws here to make people recycle more of their waste? Bạn Hoàng đi quá xa. I think Mr. Hoàng, you're going too far this time, I think. On the one hand, passing legislation cho thông qua những cái điều luật. Passing legislation to recycle or reuse household waste is seen as an effective and far-reaching solution. Một mặt thì là cho thông qua những điều luật để mà tái chế hoặc là sử dụng lại những cái rác thải gia đình thì được nhìn nhận như là một cái giải pháp mà hiệu quả, và far-reaching nó giống như là nó đạt được nhiều điều xa xôi hơn, đạt được nhiều điều lâu dài hơn đó.
Far-reaching means like it's you can achieve much more for one thing, you know. It's like a long-term thing. Cái câu này nó là một cái câu mà để nó ủng hộ cái luận điểm về cần cái law rất là tốt luôn á. This sentence is good because it supports the fact that law are needed. Okay, with good reason, almost all environmentally relevant aspects. What? Hai câu này nó liên quan nhau, thì đánh dấu chấm này chia vô duyên vậy. These two parts are related, but I think here's like could not have this period. Với một cái lý do rất là tốt, thì gần như tất cả các khía cạnh mà liên quan đến môi trường đều được điều chỉnh, đều được điều phối bởi luật pháp khi mà chúng ta đứng ở cái gọi là cái lúc mà cái đỉnh, cái threshold là cái ngưỡng của cái kỷ nguyên công nghiệp. Well, this sentence basically it's a good argument to support this leading sentence. True. Cái câu này nó là một cái ý mà nó ủng hộ cái luận điểm này khá là ổn. Tại vì nó liên quan đến luật này, regulated by law này. It's related to law, you see, regulated by laws. So, when laws that require people to recycle household waste are properly drafted. Protect the environment. Cho nên khi mà những điều luật mà nó yêu cầu con người ta tái chế rác thải trong hội đình nó được biến thành hiện thực đi, thì chúng giúp gia tăng cái awareness. So when laws that require people to recycle household waste come into effect, or you can say are enacted, được thực thi ấy, they help raise awareness. Okay, in addition, nhưng mà hai cái này nó lại không có thuyết phục lắm. But this one doesn't sound convincing. You said that, okay, almost all environmentally relevant aspects were regulated by law. We stood on the threshold of the industrial age. But it doesn't mean that people will be more aware of, you know, the impact of pollution or why they should recycle, you know. So that's why it's not convincing whether they help raise awareness in communities. Cái câu trước này bạn nói là gần như tất cả mọi cái điều khía cạnh mà liên quan đến môi trường đều được điều hành, điều phối bởi luật pháp khi chúng ta đứng ở cái ngưỡng của kỷ nguyên công nghiệp. Nhưng mà điều đó không có nghĩa là con người ta có ý thức nha. Nó chỉ nói là cái luật người ta nắm, nói chung là người ta nắm luật hoặc là luật pháp điều hành tất cả mọi thứ, nhưng mà không có nghĩa người ta có ý thức. Nhưng nếu mà như vậy thì nó cũng không thể nào mà dẫn đến chuyện là nó giúp làm gia tăng cái nhận thức được, như nó không có convincing, nó nghe nó không có thuyết phục, như cái này là điểm yếu của bài của bạn này. So this is like a weak point. Not convincing. Hello. Okay.
In addition, legal documents also act as a deterrent to what? Những tài liệu luật pháp cũng đóng vai trò như một cái sự răn đe với những cái sự mà vi phạm. Some offenses, cái này phải là some punishment. It should be some punishments. Can be used to deter offenders. Một số sự trừng phạt, chứ không phải là một số tội có thể được dùng để mà ngăn ngừa những người phạm tội, you know. Nó phải là một số cái hình phạt mới đúng. Should be some punishment. Ví dụ như là những khóa học về nhận thức, such as awareness courses, fines, or even jail time. Okay, basically this whole sentence, you are talking about the ways that laws can be used. But that was not what the question asked you. So unfortunately, I have to say that this is out of topic. Mặc dù bạn viết rất hay, nhưng mà cái phần này nó lại, các bạn nhìn kỹ đi, các bạn sẽ thấy được là những cách để mà thi hành luật. Nó đâu phải là cái mà cái bài này nó yêu cầu đâu. Cho nên cái đoạn này lạc đề rồi. Cái vụ lạc đề là cái thứ rất là phổ biến luôn á, rất phổ biến cho những bạn mới bắt đầu viết. So it's very easy to be out of topic. It's one of the most common mistakes that people often make when they start to write. Oh damn. Thôi chết rồi, cái đoạn này là lạc đề này. Các bạn nhìn kỹ nè, mặt khác nè, rất đáng để mà bổ sung nhiều phương pháp với những điều luật, những điều mà điều phối về luật pháp để mà đảm bảo cái tính chức năng của chúng. To ensure their functionality. Oh dear. Supplementing various methods. Bạn lại viết về cái chuyện là thêm những phương pháp nào nữa rồi, hơi chết rồi, lạc đề rồi. Lạc rồi, oh my god, out of topic again. Various methods again. We do not ask that. The question does not ask that, you know. Essentially, people need to understand and know how household waste is sorted and recycled. Okay. High or low density. Nó là tính từ ghép nha. Tính từ ghép bổ nghĩa cho những nhân từ, cho nên phải có dấu gạch ngang này. So basically this one is part of a compound adjective. So you must use a hyphen here. Bạn lại viết rất là nhiều thứ là làm thế nào con người ta có nhận thức hơn. You write a lot about how to improve people's awareness again. But that is not what we ask. Nó là không phải là cái điều mà cái bài này yêu cầu, you know, lại lạc đề nữa rồi. Cứ coi như mỗi lần lạc đề là coi như mất 4 triệu 7 50 đi, cứ phải làm thế để cẩn thận, đi đọc cho kỹ đề để hiểu đề đi, you know. Just think that every time you go out of topic, you lose like $210 to retake the exam. Just remember that. So be careful. Read the question, try to understand it, and write according to what it asks you to, not what you think it asks you to. Nhớ nha, phải đọc để cho thật kỹ và viết cái mà nó muốn mình viết, chứ không phải là cái mình nghĩ nó muốn mình viết. Mặc dù bạn viết rất hay nhưng mà có lạc đề tùm lum thì cùng lắm maximum, nói thiệt luôn á, 5 chấm. Thường là 4.5 hoặc 4 chấm. If you go out of topic, the maximum score you can get is 5.0, but most likely it's going to be 4.54.
Okay, let me stand up. I've been sitting too much, I should stand. Drink, Johnny. Oh, my cats are just playing. Lát nữa lau tay bằng thuốc nha con, cho đỡ rợn tay nha con. My cat has some earbuds, so I need to clean his ear, her ear with medicines later. But now I just let them play. Let's go play. In conclusion, it seems to me. Trời ơi, lại personal nữa rồi. Một cái bài viết nó không nên là cá nhân quá nha. You should not be too personal. It seems to me. You should not do that, you know. It seems that the difference. It seems that the government should better legislate. Some other solution need to be implemented. They do not ask for some other solution, you know. Cái bài đó có hỏi là những cái giải pháp khác đâu. Vẫn bị lạc đề rồi. Now, Dương, your turn. Let's see how well you do. Okay, don't be scared. Why is your opening so long? 94 words. Tại sao cái mẫu bài đến 94 chữ là thế nào? Gì dài dữ vậy? I don't know why. Hey, you need to separate into like paragraphs so I know where it ends, okay? Separate it, please, so I know where it ends. Mình phải tách nó ra thì biết chỗ nào nó end. Say again? What do you say? I say it just fine. Okay, got it. But why is your opening so long? Mở bài dài dữ vậy, 94 chữ lần. What? Garbage is not enough of the waste from homes recycle. Let's see now. Do you think? So basically you can use in my view, okay? Of course. Nó có hỏi là anh chị nghĩ gì thì mình mới ghi là trong cách nhìn nhận của tôi. In my point of view, the government wants to make it legal requirement. Wait, cái này đâu phải là cái chính quyền muốn đâu. Cái này nó chỉ là một cái nhận định mà đang được nêu ra bàn luận thôi mà, đâu phải cái mà chính quyền muốn đâu, xạo vậy. This is not what the government wants. This is only an opinion. I'm inclined to believe that household garbage become a major problem until declaring laws on garbage. Viết rất hay nhưng tùm lum đó. Your writing sounds good, but no, it's not really.
Theo nhìn nhận của tôi, có những lợi ích của chuyện biến cái recycling thành một cái yêu cầu về luật pháp. In my point of view, there are benefits to making recycling a legal requirement. I'm inclined to believe that. Tôi bị thúc đẩy để tin rằng. I'm inclined to believe that household garbage become a major problem until the authorities are involved. Tôi được thúc đẩy để tin rằng cái rác thải trong các hộ gia đình trở thành một vấn đề chính cho đến khi những cơ quan có thẩm quyền được tham gia vào bằng chuyện mà gọi là thông báo hay là nêu ra thông báo, đưa ra những luật về rác thải by declaring laws on garbage. The authorities are involved. Hai cái khúc này, hai câu này là để dẫn dắt chuyện, thực sự mà nói thì nó báo âm bướm, nó nghe bay bướm gì thôi, thực sự nó không quá cần thiết. The sentences that are leading to the problem that we're discussing. Okay, it might sound artistic, it might sound interesting to read, but it's not absolutely necessary. Remember that. Okay. I think the opening that is 94 words is too much. Mình nghĩ là cái mở bài của 94 chữ nó hơi bị quá dư thừa, you know. Okay, to begin with, it's critical to emphasize. Hello. Okay, this is my other cat. Say hi. You think it's critical to emphasize the fact that something. No. Okay, fine. Làm tiếp đi con. Okay, just lie down. Okay. It's critical to emphasize the fact that. Rất là tối quan trọng để mà nhấn mạnh một cái sự thật hiển nhiên rằng because of the population increasing, polythene. Okay, polythene bags and plastic. Polythene là một loại plastic mà. Polythene is a kind of plastic, you know. And you repeat the word bags here. Just say plastic bags plays a significant role in land pollution. Many chemicals, harmful chemicals present in that bag. No, you don't need this one. There are many harmful chemicals present. Bởi vì có nhiều cái hóa chất độc hại nó hiện diện. It's an obvious fact that people from what? When you don't know that word, this No. This means the process of getting something. The process nữa. A process. The process of giving something. No, I don't. And more Now you know. dispose of the garbage environment than educate people. What? Alarming threat to the environment of the country.
Hai câu này không liên quan nha. Đằng trước em lại nói là về plastic bags, còn đằng sau em lại ghi là những người ở vùng nghèo khổ thì có xu hướng là dục đi rác thải của họ vào môi trường nhiều hơn so với lại những người có giáo dục. Liên quan không nhỉ? So the first sentence you talk about, not the first. Basically, the first sentence you talk about plastic bag plays a really important role in land pollution. And then the next sentence you say that people from poor environment, they dispose of the garbage environment more than educated people. This is not related. Bởi vì kiểu nó là một phần góp vào cái vấn đề đó ấy. Nó không liên quan, em đọc kỹ ở đây cái nghĩa của hai câu này không có liên quan. Vì con định nói là nó góp phần trong cái đó. Góp phần vào cái góp phần vào phải không? Tức là hai câu này nó mang nghĩa bổ trợ nhau phải không? You want to say that okay. You want to link these two sentences? Okay. Also. Cũng như thế nào? Nếu mình cũng thì nó là hai cái ý này nó gộp lại với nhau, nó cộng lại thành một cái gì đó. So if you say also, it means like these two idea 1 and 2 they combine together to become something bigger. But still, I don't really see the link very well. I'm not convinced. Mình cũng không cảm thấy như là mình được gọi là nghe nó không có thuyết phục như đâu. Em đọc kỹ lại cái logic nó đi. Đầu tiên em ghi là có nhiều, đây em đọc nè. Để bắt đầu, tố quan trọng để nhấn mạnh sự thật hiển nhiên rằng bởi vì cái dân số gia tăng, những túi ni lông, những túi nhựa đóng một vai trò quan trọng trong ô nhiễm đất. Bởi vì có nhiều cái hóa chất độc hại hiện diện ở đó. Chấm. Cũng làm sao? Đó là một cái sự thật hiển nhiên dễ nhìn thấy rằng những người từ những vùng mà nghèo khó thì là dễ dàng dục rác của họ đi vào môi trường hơn so với những người có giáo dục. Nó không có một cái sự kết nối rõ ràng nào lắm, you know. There's no real link between the two. So remember to link the these two sentences. Okay. It's not well linked. Nó không có kết nối về nghĩa rõ ràng cho lắm. And then it leads to an alarming threat to development country. How does it lead to? I'm not convinced. Làm thế nào nó dẫn đến cái mối nguy cơ mà đáng báo động? Nghe nó không có gọi là thuyết phục là tại sao đáng báo động như nào. It's not convinced. I'm not convinced. It's not convincing. Alright, in addition. Servo problem? What? Các bạn làm ơn tập trung vào cái chuyện trả lời đúng hay là đề nha, và cái vụ trôi chảy cái ý tứ logic của các câu, chứ đừng có tập trung vào cái chuyện dùng từ khủng nha, những cách nói khủng nha, đừng chết đó. Remember to focus on the logic, how ideas flows, that coherence and cohesion. And how to answer the question correctly, okay? Not using like fancy expressions and vocabulary. Okay, change it so How can I write server? Severe, you mean? You mean this one? Severe? Server. Số. What? Không hiểu. I don't understand that word you're trying to say. What? I will fix it later. Okay.
What? Để dịch câu này ra mọi người nghe hiểu rõ hơn nè. Thêm vào đó, đây là một sự thật không thể chối bỏ rằng thông qua nhiều năm, chính quyền và con người đang tìm kiếm giải pháp cho cái vấn đề này. Phần đông họ yêu cầu những cái hành động về mặt luật pháp mà phải được thực hiện của chính quyền để khuyến khích nhiều cái gọi là procedures, những cái bước, cái động thái, những cái bước để mà tái chế dành cho rác thải. Chấm. Thêm vào đó, nếu có một cách mà những cơ quan có thẩm quyền có thể kiếm những người mà không có tuân thủ luật pháp thì tự động xã hội sẽ align, sẽ tự động gọi là thích nghi á, ráp vào, thích nghi vào với cái chuyện mà recycling vốn bản thân mà xã hội tự động sẽ làm gì đó. What? I don't see the logic here. Anyway, let's hai câu này thì ổn nè. These two sentences looks fine because it support the fact that you need the law to do so. Hello, baby. Okay. Okay. I think my cat is mad. Don't be mad, okay? Hai câu này nó ổn tại vì sao? Nó vẫn ủng hộ với cái chuyện là cần phải có luật pháp cho cái chuyện tái chế này. These two sentences are fine because they're still talking about you need a law to help recycling more. However, this sentence I'm not convinced. Câu này làm tôi không có cảm thấy được thuyết phục như nào. Alright, this sentence can be there just to be another solution. If people do not obey the rules, what would happen to them? Cái câu này có thể là giống như là một cái giải pháp. Nếu con người ta không tuân thủ luật pháp, chuyện gì xảy ra thì dẫn đến xã hội như thế nào? Nhưng mà anh nên viết lại câu này đi. I think you need to rewrite the sentence. Rewrite this sentence in a way that it's more convincing that we need law. Why do we need the law? Because most people will not obey, will not just recycle, you know? Simply like that. Tại sao chúng ta cần luật? Tại vì nhiều người ta không có tuân thủ, người ta không có ý thức. Nó chỉ đơn thuần là như vậy thôi. Chứ không có hỏi là nên xử lý người ta như thế nào, hay là nên thực hiện luật như thế nào. Try to rewrite this in a way that it's aligned with these two, okay? It's not clear why we should make it a law. But here you are trying to give a method to enact a law, which is not what they want you to write. Câu này hơi lạc đề nha. In conclusion, it's prudent. It's prudent to accept the evidence. It's prudent. Prudent means like safe, isn't it? Yeah. Careful and avoiding risk. Cẩn thận và tránh những rủi ro. Tức cái từ này giống như kiểu mà an toàn á, cautious. It's it's where you see the word prudential, you know. Bảo hiểm prudential đó, yep, cẩn thận đó. It is prudential. It's prudent to accept the evidence that it means it is safe to accept the evidence that.
khá là an toàn, thật là an toàn để chấp nhận cái bằng chứng rằng unless the authority fails to involve itself in creating laws. Nếu mà chính quyền mà wait, unless mean if not. Yes, that's right. So unless the authority fails, it means if the authority doesn't fail to involve itself, so it means that the authority does its job perfectly. Cái câu này có nghĩa là nếu mà chính quyền không fail, tức là chính quyền làm việc rất ổn để mà tham gia bản thân, để mà tham gia vào cái chuyện tạo những luật chống lại cộng đồng, chống lại những người mà, đúng không? Against the people who are not following waste reusing mechanism. What? Waste reusing mechanism, it sounds very unnatural. Nó nghe rất không tự nhiên luôn á. Who are not following waste, let's say waste disposal program. Những chương trình xử lý rác. Waste disposal programs. Society will fall prey to a huge problem in the near future. Nếu mà con người ta, nếu mà chính quyền tham gia vào tạo những luật chống lại những người mà không tuân theo những cái chương trình tái chế rác thải, xã hội sẽ là nạn nhân cho một vấn đề lớn trong tương lai. What? Okay, alright, but the main idea of this sentence is that we definitely need a law. Cái ý chính của cái câu này nó là chúng ta rất cần luật. Okay, fine. Tough, isn't it? But there's still a lot of problems. Bài này rất tough không? Bài này rất là khó phải không đâu? Thầy nghĩ mọi người nên viết lại đi. Những bạn nào bị lạc đề, bị này bị kia là nên viết lại hết nha. I think you need to rewrite the part that you are out of topic. And you need to fix certain places, okay? Alright, any question? You sure about that? Yeah. Alright, let's end the video here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.